Bài thơ Vì con, tác giả nhà thơ Lê Văn Dũng, giọng ngâm Minh Khương. Vì con mẹ đi chợ đời, tháng năm rồng đã khắp nơi nẻo đường. Hết ngày lại qua đêm xuân, trên vai nặng trĩu tình thương vơi đầy. Vì con mẹ đi đó đây, kiếm tìm cuộc sống hao gầy sắc xuân. Trải bao vất vả gian truân, biết rằng gốc vàng trăm lần cũng cam. Vì con chẳng quản gian nan, biển sâu rừng rậm muôn ngàn hiểm nguy, tìm được hạnh phúc là đi, tìm được cuộc sống xa gì cao xanh. Miễn là đời con yên lành, tháng năm khôn lớn tuổi xanh vẹn tròn, vinh quang tọa nguyện đời con. Công thành danh toại, lại tròn hiếu.